Kính lạy đấng giác ngộ giữa thế gian tối tăm, người là vầng ánh sáng giữa biển đời khổ đau, người đạo cồn nương tựa. Chúng con xin kính dâng lên người lòng tôn kính vô biên và mãi mãi. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Trí tuệ người vô cùng chiếu soi cả pháp giới, suốt ba cõi chúng sinh không điều gì chẳng biết. Biết làm sao nói lên lòng chúng con kính ngưỡng. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Chúng con sống yên vui trong từ bi của người, ngập tràn như không khí trùng phủ khắp muôn loài, tha thứ và độ lượng, bao la và gần gũi. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nơi trí giác tuyệt vời, người vượt qua chấp ngã, không còn là chính mình. Người đã là tất cả, là hạt bụi cánh hoa, là trăng sao mây gió. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Núi có thể lung lay, nhưng người là bất động. Tâm bình an của người còn hơn cả hư không. Rất kinh nghiệm sâu màu, đến tận cùng tuyệt đối. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Người cao cả thiêng liêng, người bao la vời vợi, mà chúng con nhỏ bé, tầm thường và tội lỗi, biết bao kiếp si mê trong tham lam thù hận. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Từ chấp ngã ban đầu biến thành tâm ích kỷ, chỉ nghĩ lợi phần mình mà quên đi tất cả. Bây giờ con ăn năn xin nguyện chừa lỗi trước. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Từ chấp ngã ban đầu biến thành tâm kiêu mạn, thấy mình hơn mọi người rồi khinh thường tất cả. Hôm nay trước muôn loài con cúi đầu sám hối. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Có ai ngờ được rằng tâm kiêu mạn khởi lên là nhiễm ô nỗi bước, khiến chúng con chìm trong đam mê và dục vọng, thấp hèn và tội lỗi. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Tâm ích kỷ trước kia đưa đến lòng ác độc, khiến chúng con nhẫn tâm gây tổn hại muôn loài bằng lời nói gươm đao
hoặc âm mưu đen tối. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Vì không biết thương người nên muốn ai cũng xấu, nên chỉ thích chê bai để làm người nhục nhã. Ôi lời nói chê bai làm con người chia rẽ. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Tâm tự kiêu ngự trị nên nóng giận dễ dàng. Mỗi khi có người nào làm cho con trái ý, hoặc xúc phạm đến con, hoặc điều con ưa thích. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Làm được chút điều lành chưa có đáng là bao, mà con tưởng rất nhiều nên khởi tâm tự mãn, làm đóng lại con đường đi về nơi cao thượng. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Rồi Phật pháp cao siêu, con hiểu được đôi điều, đã thích thú khoe khoang, không khiêm cung kín đáo, làm hao tổn thiện căn, phát sinh nhiều trở ngại. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Ôi lầm lỗi chập trùng vây kín cả tâm con, dù tha thiết ăn năn vẫn khó trừ diệt được. Cúi xin mười phương Phật soi sáng cả lòng con, để trong mỗi phút giây con luôn luôn tỉnh giác, xét được lầm lỗi mình từ nội tâm sâu kín. Con nguyện mãi về sau, dù sinh về nơi đâu, sẽ đem trọn đời mình hiến dâng cho tất cả. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Xong, chắc xong rồi.